Các bạn tập vai lưng đều rất dễ to, nhưng 90% lại khó tạo được hình chữ V. Bạn nghĩ chỉ cần tác động đúng nhóm cơ và lạc eo thon hơn là đủ ư? Không hẳn. Vấn đề là cách tập của bạn chỉ làm cơ dày vào trong, chứ không xòe ra hai bên, và đó mới là yếu tố quyết định. Vậy top 10% còn lại họ làm thế nào để có lưng chữ V rõ rệt chỉ trong 12 tuần? Bạn sẽ học được cách kích hoạt hiệu quả phần cơ vai bên ngoài và cơ xô rộng hơn để xây dựng vóc dáng chữ V hoàn hảo. Cùng với đó là 3 bước cụ thể để có body chữ V ấn tượng. Sam nhớ lại hồi mới tập, mình cũng giống nhiều anh em khác, lao vào phòng gym với hy vọng có body chữ V, vai rộng xòe ra, lưng bụng rộng, eo thon gọn, tạo cảm giác mạnh mẽ và cuốn hút. Mình tập đều 5 buổi một tuần, ăn đủ protein, ngủ khoảng 7 tiếng. Nhưng sau 6 tháng, vai vẫn hẹp, lưng thì dày nhưng không xòe, nhìn từ phía trước cứ như hình chữ Y thẳng tuột. Cảm giác lúc đó là thất vọng và mất động lực vì nghĩ do gen di truyền. Rồi Sam bắt đầu ghi chép volume tập, tức tổng lượng set và rep cho mỗi nhóm cơ trong một tuần và so sánh với các gym pro Việt Nam và trên Reddit nước ngoài, những người có frame người rộng tự nhiên. Sam nhận ra một điểm chung. Họ không chỉ tập nặng mà họ tập khoa học hơn. Họ tập trung rất nhiều vào stretch, kéo giãn cơ và activation, kích hoạt đúng nhóm cơ cần làm việc. Nhưng đâu mới là chìa khóa thực sự giúp họ xây dựng được body chữ V hay chữ Y, thứ mà rất ít người đạt được. Hãy cùng Sam đào sâu từng yếu tố, tạo nên một tấm lưng xòe rộng, đúng nghĩa trong phần tiếp theo. Trước tiên, Sam giải thích khái niệm cơ bản mà chắc ai cũng biết. Body chữ V dựa trên tỷ lệ shoulder to hip ratio, tỷ lệ vai với hông, nơi vai rộng hơn hông tạo vẻ thẩm mỹ. Để có điều này, phải phát triển deltoid, cơ vai, gồm 3 phần: anterior phía trước, medial bên hông, posterior phía sau và lat để xòe ra, đồng thời giữ eo thon bằng cách tránh tập hạ thân quá nặng. Và ở video này Sam sẽ giúp các bạn phương pháp giúp phát triển các vùng ngoài của hai nhóm cơ này để body tạo hình chữ V thay thì chỉ dày phần bên trong. Tập vai. Theo nghiên cứu từ buildwithscience.com, deltoid phát triển tốt nhất khi tập trung vào side đen, medial deltoid, cơ vai bên, vì chúng tạo chiều rộng. Một nghiên cứu năm 2012 cho thấy để kích hoạt đầy đủ side đen, trong lateral rigid, nâng tạ sang bên, phải đẩy đến gần failure, điểm kiệt sức, cách 3 đến 5 rep. Nghĩa là thay vì chỉ tăng tạ nặng, chúng chỉ khiến cơ vai dày hơn. Hãy chú ý đến phạm vi chuyển động lúc kéo giãn phần vai cũng phải được tác động, vị trí cơ duỗi dài nhất cần phải có áp lực tạ. Khi bạn thực hiện động tác lateral rigid, hãy sử dụng cable hoặc kết hợp đâm bên với dây kháng lực. Để khi hạ tạ, thì phần cơ vai ngang nó sẽ phải bị tác động bởi áp lực tạ thay vì cho nó nghỉ. Đây chính là chìa khóa để phần cơ bị duỗi dài vẫn được tác động, tạo hypertrophy mà không cần dùng tạ nặng. Tuy nhiên, phương pháp này cần bạn kiểm soát động tác tốt, không chích form, không dùng tạ quá nặng, bay đến khi nào vai bạn gãy thì thôi. Tập lưng, lat là chìa khóa cho lưng rộng. Từ iFastFitness.com và buildwithscience, quay grip pull up, kéo xà rộng tay, tập trung vào outer lat, phần ngoài cơ lưng rộng, tạo V-taper. Nghiên cứu cho thấy đặt tay rộng hơn, vai tăng active lat 15 đến 20% so với narrow grip thiên về thích nghịch. Kết hợp vertical pull, kéo dọc như lat pull down với horizontal row, kéo ngang để cân bằng. Ngoài ra với các bạn đang độ tuổi trưởng thành, dưới 22 tuổi, động tác nét hàng, treo xà, áp dụng pull flow, định luật Wolff, xương thích nghi với stretch, giúp cải thiện xương đòn dài ra nhẹ, tăng frame rộng tự nhiên sau 1 tháng, dinh dưỡng và phục hồi quyết định. Nghiên cứu từ meta-analysis cho thấy việc ăn dư thừa calo cần thiết cho muscle growth, tăng cơ, đặc biệt protein 1.6 đến 2.2 g trên 1 kg cân nặng. Ngủ là quá trình xây dựng cơ bắp, thiếu ngủ giảm synthesis là quá trình tổng hợp protein. Chăm phúc gây giữ nước, làm eo to, phá vi xây, ăn clean diet với calcium, vitamin D từ nắng sáng mặt trời hỗ trợ tái cấu trúc xương. Bây giờ, đến phần thực hành. Sam đưa 3 bước cụ thể để bạn áp dụng sao cho cơ vừa phát triển bề ngang tăng thẩm mỹ, tạo body chữ V mà cũng phải phát triển bề dày tăng sức mạnh cho cơ. Bước 1. Xác định weekly volume cho vai và lưng, là tổng set tập mỗi tuần cho vai ngang và cơ xô, nhằm đảm bảo hypertrophy mà không gây quá tải cho cơ. Mục tiêu 8 đến 12 set nhóm cơ. Ví dụ, thứ 2 tập lateral rigid 4 set, thứ 5 cable row 4 set và tuân thủ các mẹo mình đã cung cấp cho bạn, bạn sẽ cảm thấy cơ xòe rõ sau tuần đầu. Bước 2. Cường độ cho mỗi MySerial Cycle. MySerial Cycle là chu kỳ nhỏ, 4 đến 6 tuần. Mỗi MySerial Cycle sẽ là xen kẽ 3 mức độ, nặng 4 đến 8 rep, trung bình 10 đến 15 rep, vừa phải 15 đến hơn 20 rep để tối ưu stretch và recovery. Lưu ý là không phải tập sao cho đủ số rep kể trên nha, mà phải đo bằng RPE, Rate of Perceived Exertion, mức độ nỗ lực cảm nhận, thang 1 đến 10, giữ 8 đến 9 mỗi set. AI mem mới thì xem ngay video này để biết RPE là gì nhé, vì đây là kiến thức nền tảng mà trên pro nào cũng cần nên biết. Bước 3. Xoay vòng MySerial Cycle đều đặn để ưu tiên recovery và dinh dưỡng. Ngủ hơn 7 tiếng, protein 1.6 đến 2.2 g trên kg.
Uống nhiều nước canh, nước hầm xương nhiều để bổ sung collagen, đặc biệt các thanh niên, bổ sung collagen giùm xám. Chúng giúp mô cơ và xương phát triển nhanh mà không cần phải mua mấy cái thuốc lùa gà vô dụng quảng cáo trên mạng. Và đó là tất cả những gì mà Xám đã học và tích lũy được. Các bạn nếu thấy hay hãy dập nát nút like để ủng hộ Xám và cho mình biết các bạn muốn phát triển phần cơ nào để Xám có thể giúp bạn ở video. Bye bye.